Chúng tôi tự hào là doanh nghiệp đầu tiên và duy nhất tại Việt Nam đầu tư hệ thống phun phủ plasma hiện đại bậc nhất thế giới. Đây là bước tiến chiến lược để mang đến những giải pháp phục hồi bề mặt ngang tầm quốc tế cho khách hàng. Phun phủ plasma là một phương pháp phun nhiệt hiện đại, sử dụng dòng khí plasma có nhiệt độ cực cao lên đến 15.000 độ C để làm nóng chảy và phun các hạt vật liệu phủ, dạng bột lên bề mặt của chi tiết cần xử lý. Các hạt này sẽ bám dính, nguội nhanh chóng và tạo thành một lớp phủ cứng, đồng nhất với độ bám dính cao. Nhờ đó, chi tiết máy móc công nghiệp không chỉ được phục hồi mà còn nâng cao tuổi thọ và hiệu suất hoạt động. Với hệ thống plasma duy nhất tại Việt Nam, Metan Solutions cam kết mang đến giải pháp tối ưu, tiết kiệm và hiệu quả nhất cho doanh nghiệp. Hãy cùng chúng tôi tạo nên chuẩn mực mới cho ngành công nghiệp Việt Nam.